Xin chào mọi người nha. Hôm nay ngày lễ Quốc Khánh 2 tháng 9, hai cha con mình đi xem bắn pháo hoa ở công viên văn hóa Đầm Sen. Hàng năm thì cứ tới kỷ niệm ngày Quốc Khánh thì nơi này họ thường tổ chức bắn pháo hoa kỷ niệm nha. Bây giờ khoảng tầm hơn 8 giờ, mọi người bắt đầu đổ về công viên càng ngày càng đông nha. Trong thời gian chờ đợi bắn pháo hoa thì hai cha con mình đã đi tham quan một vòng ở Đầm Sen nha mọi người. Đây cảnh quay buổi tối nó cũng không có được rõ lắm. Họ bán tò he đẹp ghê. Hết một nhịp à.
con lên có này. Sợ nó cái đầu này.
chương trình bắn pháo bông ngày 2 tháng 9 đã kết thúc nha. Quá trời đông luôn, bà con nô nức rồi, quá trời đông.